Ca sĩ Duy Mạnh cợt nhả khi ủng hộ bà con chịu thiệt hại sau bão lũ. Việc ca sĩ Duy Mạnh cười cợt, cố tình đăng những nội dung ủng hộ bà con sau bão lũ không lành mạnh bị đánh giá là thiếu chuẩn mực và cần phải lên án. Chiều ngày 10 tháng 9, thay mặt Đoàn Chủ tịch, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đọc lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc MCTQ Việt Nam vận động ủng hộ đồng bào khắc phục thiệt hại do cơn bão số 3 gây ra, nhằm để nhiều đồng bào có thể phát huy truyền thống tương thân, tương ái một cách an toàn, nhanh chóng. Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã cung cấp thêm số tài khoản ngân hàng có tên Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ban Cứu trợ Trung ương, Văn phòng Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Ngay lập tức, phong trào toàn dân ủng hộ đồng bào khó khăn sau bão lũ đã được hưởng ứng mạnh mẽ trên toàn quốc. Trong đó, một số ca sĩ, nghệ sĩ đã trực tiếp lan tỏa thông điệp của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc đến gần hơn với nhân dân. Trong đó, ca sĩ Duy Mạnh có thông tin rằng cảm ơn tất cả những người bạn, những người anh em đã gửi hỗ trợ bà con nơi bão lũ thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc. Deck 00087040060148.4.SAITONBANK. Anh em bạn bè ghi nội dung bạn Duy Mạnh hoặc anh của Duy Mạnh cho tớ được hưởng tiền thơm tí. Với việc được nhiều người quan tâm, bạn bè, người thân của ca sĩ đã ủng hộ lên tới hàng trăm triệu đồng. Tuy nhiên, điều gây tranh cãi nằm ở việc ca sĩ Duy Mạnh chia sẻ các đơn chuyển khoản với nội dung như bạn nghiện với ca sĩ Duy Mạnh góp 2 con, kẹo cho đồng bào bão lũ ra gì, Hong Anh Bonnie CS Duy Mạnh ung ho lu lút, con dơ Duy Mạnh 17T ở Vĩnh Long. Bên cạnh đó, ở phần bình luận bài viết, ca sĩ Duy Mạnh tiếp tục có thái độ chia sẻ lại các đơn chuyển khoản và nói đau ruột. Điều này được nhiều người đánh giá là thiếu nghiêm túc, chuẩn mực, tha hóa trong lối sống. Điển hình, với nội dung như bạn nghiện với ca sĩ Duy Mạnh góp 2 con kẹo cho đồng bào bão lũ ra gì, chị HA, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, nhận định rằng không hiểu sao người ta có thể lan tỏa những lối sống tha hóa trên mạng xã hội như vậy, trong khi nhiều người vẫn đang thể hiện sự nghiêm túc, thậm chí là mặc niệm cho những người dân thiệt mạng do bão lũ. Hiện nay, các thanh niên thường coi kẹo là tiếng lóng cho từ thuốc lắc, một chất ma túy bị nghiêm cấm sử dụng tại Việt Nam. Đối tượng vi phạm có thể bị phạt tù cho đến tử hình nếu tàng trữ, buôn bán loại ma túy này. Cùng với đó, nhiều nhận định khác cũng cho rằng ủng hộ đồng bào lũ lụt là chuyện nghiêm túc chứ không phải trò đùa để mang ra cười cợt ở đây. Trên thực tế, việc lan tỏa thông điệp của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc kêu gọi đồng bào ủng hộ bão lũ của ca sĩ Duy Mạnh là điều đáng hoan nghênh. Tuy nhiên, dù biết ca sĩ Duy Mạnh có tính cách hóm hình, hài hước nhưng thái độ cợt nhả, thiếu chuẩn mực có thể khiến nhiều người không nghiêm túc khi ủng hộ bà con gặp bão lũ. Do đó, thành ngữ từ xa xưa của người Việt Nam của cho không bằng cách cho rất đúng với ca sĩ Duy Mạnh trong trường hợp này. Sau khi ghi nhận thông tin, phóng viên báo Công thương đã liên lạc với quản lý của ca sĩ Duy Mạnh. Tuy nhiên, người này cho biết anh chỉ phụ trách phần đặt lịch biểu diễn, còn các phát ngôn riêng của ca sĩ Duy Mạnh là quyền riêng tư nên không liên quan.